Người đàn ông kinh hoàng phát hiện, cậu bé trước mặt không có lưỡi trong miệng. Cậu ta đầy lo lắng, như thể đang cầu cứu người đàn ông. Đúng lúc đó, cha của cậu bé ngắt lời họ. Hai gia đình mới quen nhau trong chuyến du lịch gần đây, nhưng điều họ không ngờ tới là người chủ trang trại vui vẻ trước mặt thực ra là một tên sát nhân khét tiếng với vô số tội ác. Vài ngày trước, Louis và Ben cùng con gái đi nghỉ mát ở Ý, vô tình quen với gia đình Paddy cũng đang du lịch. Cặp vợ chồng Paddy không chỉ thân thiện mà còn rất hài hước. Chỉ có con trai họ, An, luôn im lặng. Sau khi hai gia đình tận hưởng kỳ nghỉ tuyệt vời ở Ý, Louis trở về London ẩm ướt và phải đối mặt với các vấn đề gia đình, cùng sự khó khăn trong việc thích nghi sau khi rời Mỹ. Lúc này gia đình Paddy gửi lời mời, mong rằng Louis cùng gia đình đến trang trại của họ nghỉ dưỡng. Louis ban đầu không muốn nhận lời người lạ, nhưng sau cùng, vì chồng muốn thay đổi không gian, cô miễn cưỡng đồng ý chuyến đi bất ngờ này, không hề biết rằng họ sẽ gặp phải một trải nghiệm kinh hoàng như cừu vào miệng hổ. Cuối cùng, họ lái xe đến trang trại hẻo lánh này. Không ngờ Paddy chào đón họ vô cùng nồng nhiệt và dẫn họ khám phá vẻ đẹp thiên nhiên. Nơi đây có những cảnh quan mà thành phố khó tìm thấy. Hai gia đình trò chuyện rất hòa hợp. Tuy nhiên, Paddy lại không hề thân thiện với con trai mình. Mặc dù biết An không biết bơi, anh ta vẫn đẩy cậu xuống hồ, nhưng bề ngoài mọi thứ vẫn rất ấm cúng. Rất nhanh sau đó, một bóng đen đã phủ xuống tâm trí của Louis. Nhớ lại cách Paddy thô bạo với con trai vào ban ngày, Louis mơ hồ cảm nhận được cặp vợ chồng này đang che giấu một bí mật nào đó. Sierra đột nhiên đề nghị đi ăn tối tại một nhà hàng nổi tiếng trong thị trấn. Đối phương rất lịch sự và chân thành. Louis chỉ đành miễn cưỡng mỉm cười đồng ý lời mời. Nhưng điều bất ngờ là họ để bọn trẻ ở nhà và giao cho một người bạn gần như không biết tiếng Anh trông nom. Trên đường đi, Paddy lái xe phóng nhanh, âm nhạc ầm ầm như muốn nuốt chửng tất cả. Louis nhiều lần nhắc nhở giảm tốc độ, nhưng Paddy dường như làm ngơ. Anh ta vẫn đắm chìm trong thế giới của mình. Khi đến nhà hàng, cảnh tượng trước mắt khiến họ cảm thấy rùng mình. Cả không gian rộng lớn nhưng chỉ có bàn của họ, thật lạnh lẽo. Khi gọi món, Louis thẳng thắn thể hiện quan điểm ăn chay của mình. Ngoại trừ cá và tôm, cô không ăn bất kỳ loại thịt nào. Nhưng yêu cầu đơn giản này lại khiến Paddy khinh thường và chế giễu. May thay không khí căng thẳng không kéo dài lâu, Paddy nhanh chóng chuyển chủ đề. Anh ta chia sẻ bí quyết đặc biệt duy trì mối quan hệ với vợ. Sự vô tư thái quá của anh ta khiến vợ chồng Louis vô cùng khó chịu. Sau bữa ăn, khi đối diện với hóa đơn, hành động của Paddy lại khiến mọi người bất ngờ hơn nữa. Anh ta tự nhiên đưa hóa đơn cho Ben. Dù là khách, nhưng cuối cùng lại phải trả tiền cho chủ nhà. Ben dù không vui nhưng cũng không tính toán. Dù sao chuyến đi này cũng chỉ là một kỳ nghỉ ngắn. Ở một phía khác, An lén đưa Ness vào phòng, cẩn thận mở ngăn kéo ra. Bên trong lại có một hàng đồng hồ. An cầm lên một chiếc, mặt sau của chiếc đồng hồ khắc tên của một người lạ. Thấy bạn của Paddy đang tìm hai người, An vội vàng để đồng hồ trở lại chỗ cũ và quay lại phòng. An kéo áo lên, những vết thương trên người thật đáng sợ. Điều này khiến Ness vô cùng sốc. Khi Ness chuẩn bị hỏi thêm, tiếng bước chân ngoài cửa bất ngờ cắt ngang cuộc trò chuyện. Cả hai vội vàng lên giường giả vờ ngủ. Đêm khuya Louis lo lắng cho con gái nên lén đến phòng của bọn trẻ, nhưng phát hiện ra phòng trống trơn. Sau khi tìm kiếm một cách hoảng loạn, cuối cùng cô tìm thấy con gái đang ngủ chung với gia đình Paddy trong phòng ngủ chính. Louis lo lắng ôm lấy con gái, gọi chồng dậy và vội vàng thu dọn hành lý. Họ lợi dụng màn đêm để trốn khỏi nơi đáng sợ này. Paddy hoàn toàn không hay biết. An lo lắng nhìn theo bóng họ rời đi. Trên đường đi, Ness nhận ra con thỏ bông của mình bị mất. Ben dừng xe lại tìm nhưng không thấy. Con gái kiên quyết đòi quay lại nông trại để tìm. Ben tức giận với Ness vì chuyện này. Hai người cãi nhau và suýt gặp tai nạn. Có lẽ Ben không chịu nổi khi thấy con gái buồn. Ben không còn cách nào khác đành quay xe trở lại. Trở về nông trại, Ben quyết định lén lút vào lấy lại con thỏ bông để tránh làm phiền người khác. Tuy nhiên anh ấy mất nhiều thời gian không quay lại. Người vợ lo lắng xuống xe kiểm tra. Khi mở cửa, cô phát hiện Ben đang tranh cãi dữ dội với Paddy. Lý do chính là việc họ rời đi mà không báo trước. Louis cuối cùng không thể chịu đựng được nữa. Cô tiết lộ sự thật về tối qua. Và có lẽ Paddy đã cảm nhận được sự kiên quyết của Louis. Sierra cuối cùng cũng tiết lộ nỗi đau trong lòng. Cô ấy nói rằng từng có một cô con gái và bé đã qua đời ở tuần thứ 12 do hội chứng đột tử ở trẻ sơ sinh. Vì vậy việc cô quá bảo vệ trẻ con cũng có thể hiểu được. Đêm qua, nghe thấy tiếng khóc của Ness, cô hoảng hốt bế bé vào phòng mình để dỗ dành. Sau khi hiểu lầm được hóa giải, hai gia đình quyết định bỏ qua những bất đồng và tiếp tục tận hưởng kỳ nghỉ vui vẻ. Tuy nhiên, sự yên tĩnh buổi trưa không kéo dài lâu. An lén đưa cho Ness một mảnh giấy. Trên đó là những dòng chữ nguệch ngoạc, dường như đó là tín hiệu cầu cứu. Nhưng Ness không thể hiểu được. An lắp bắp cố gắng giải thích, nhưng Sierra nhận ra sự khác thường và bất ngờ ngắt lời từ phía sau.
An hoảng sợ và vội vàng nhét mảnh giấy vào miệng. Sau bữa trưa, Ness dẫn An nhảy múa, nhưng An không theo kịp nhịp điệu và bị Paddy đột ngột ngắt lời. Sự khiển trách nghiêm khắc của anh ta khiến An càng thêm lo lắng. Những sai lầm lặp lại nhiều lần, cuối cùng đã khiến Paddy nổi giận. Tiếng hét bất ngờ làm An bật khóc. Paddy quát mắng An quay về phòng mình. Cảnh tượng này khiến Louis càng có ý định rời đi, nhưng chồng cô nói đó chỉ là chuyện nhỏ. Hơn nữa anh ta vừa uống quá nhiều rượu nên không thể lái xe. Paddy say rượu về phòng và ngủ ngay lập tức. An thấy vậy liền lén lấy chìa khóa của anh ta. Khi chơi bóng với Ness, cậu cố tình ném quả bóng vào chuồng gà. Cậu mở cửa chuồng gà, rồi mở ra một tầng hầm bên trong đó có hành lý và tài sản của hàng chục gia đình. Những gia đình đã đến nông trại trước gia đình của Louis. An cho Ness xem một cuốn album, xác nhận tội ác khủng khiếp của Paddy và vợ Sierra. Thì ra cặp vợ chồng này đã dùng nông trại làm vỏ bọc, lừa các gia đình có con nhỏ đến đây để đăng xuất họ và ép buộc bọn trẻ trở thành một phần của gia đình họ. Khi họ chán những đứa trẻ này, họ sẽ tìm con mồi mới và thay thế chúng bằng những đứa trẻ mới. An còn tiết lộ rằng chính cặp vợ chồng này đã giải quyết cha mẹ ruột của cậu và tàn nhẫn cắt lưỡi cậu để cậu không bao giờ có thể nói chuyện. Giờ đây cậu đang phải đấu tranh cho mạng sống của mình vì Ness bị đưa đến nông trại để thay thế cậu. Ness vô cùng sợ hãi và nhanh chóng dùng điện thoại ghi lại tất cả chứng cứ. Sau đó họ cẩn thận rời khỏi tầng hầm. Khi An chuẩn bị trả lại chìa khóa vào chỗ cũ, cậu phát hiện Paddy đã tỉnh dậy. Khi Paddy vừa cõng An lên thì An tranh thủ móc chìa khóa lại vào thắt lưng của Paddy. Cùng lúc đó, Ness dùng một chiếc gai nhọn lấy từ cây tiêu, cương quyết đâm vào đùi của mình. Sự xấu hổ và đau đớn khi có kinh lần đầu hòa lẫn, máu âm thầm thấm qua váy của cô. Lễ trưởng thành giả tạo này khiến Paddy không tiện can thiệp, nên đành để hai mẹ con vội vã rời khỏi bàn ăn. Nhưng sự nhạy bén của Paddy không dừng lại ở đó. Khi ông ta bước vào chuồng gà, ông ta lập tức nhận ra dấu hiệu rơm trên mặt đất đã bị xáo trộn. Khi quay lại nhà, Ness vội vàng báo cáo cho mẹ mình, Louis, về những gì đã phát hiện. Sau khi biết mọi chuyện, Louis càng thêm kinh hãi. Cô hiểu rõ sự bình tĩnh là lá chắn duy nhất lúc này để ngăn đối phương có hành động cực đoan khi nhận ra sự lo lắng. Vì vậy, cô nhanh chóng gọi chồng bàn bạc kế hoạch và bí mật chuẩn bị một con dao dọc giấy đề phòng bất trắc. Ba người duy trì vẻ bình thản rời khỏi phòng. Tình cờ gặp Paddy vừa cúp điện thoại, có vẻ như ông ta đang chuẩn bị cho một buổi tiệc đêm. Louis lấy cớ rằng Ness không khỏe và họ mất hứng với kỳ nghỉ để đề nghị rời đi sớm, nhưng Paddy không ngăn cản, thậm chí còn tử tế tiễn họ ra ngoài. Tuy nhiên, khi họ đến cửa, lốp xe của họ đã bị xì. Louis bảo Ben giữ bình tĩnh, chờ đến khi lái xe ra khỏi nông trại rồi tính tiếp, nhưng Paddy vẫn phát hiện ra xe bị xì lốp. Ông ta nói rằng mình có dụng cụ để sửa. Sau đó, Paddy dẫn Ben đến kho dụng cụ. Căn phòng đầy dụng cụ khiến Ben cảm thấy bất an tột độ, nhưng Paddy không chọn ra tay tại đây. Sau khi thay xong lốp xe, Ness phát hiện ra con thỏ bông của mình nằm trên mái nhà. Paddy biết rõ, con thỏ bông chính là thứ quan trọng nhất với Ness. Sau đó, Paddy lấy thang ra, lấy cớ rằng Ben cao hơn mình, bắt anh ta leo lên mái nhà. Có lẽ chỉ mình Paddy biết, việc này chỉ là để thử thách tâm lý của Ben, chuẩn bị cho bước kế tiếp của kế hoạch. May mắn là Ben đã lấy được con thỏ bông. Hai gia đình ôm nhau, làm những lời tạm biệt cuối cùng. Trong cái ôm, dường như mỗi người đều giấu một bí mật không ai biết. Ben nhân cơ hội nhờ An giúp mở cổng, cố gắng cứu họ trong thầm lặng, nhưng điều khiển từ xa trong tay Paddy như một sợi xích, dễ dàng phá tan hy vọng này. Khi ánh sáng của sự trốn thoát sắp thành hiện thực, Paddy tàn nhẫn đẩy An xuống hồ nước lạnh lẽo. Chết tiệt! Ben bảo Louis nắm lấy tay lái, còn anh ta thì không do dự nhảy xuống nước. Xe sắp thoát khỏi nông trại, nhưng Paddy lại nhấn điều khiển đóng cổng lại. Khi Ben đang cứu người, Paddy lấy vợ con anh ta ra làm con tin. Cả gia đình lập tức trở thành những con mồi bị mắc bẫy. Đối mặt với sự đe dọa của Paddy, Louis không còn cách nào khác phải giao nộp toàn bộ tài sản. Paddy thì đã có thuốc an thần cực mạnh dành cho thú vật, sắp trở thành vũ khí kết thúc mọi chuyện. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Louis lén lấy con dao dọc giấy ra. Tình thế bỗng chốc đảo chiều. An nhanh chóng hành động giật lấy chìa khóa. Họ giam cầm vợ chồng Paddy và tìm cách trốn thoát, nhưng chưa kịp lái xe ra khỏi cổng thì bị chủ nhà hàng phục kích. Thì ra ông ta là đồng bọn của Paddy. Cả bốn người vội vàng quay trở lại nhà, khóa chặt mọi cửa sổ và cửa ra vào, dùng tủ quần áo để chặn cơn bão bên ngoài. Chủ nhà hàng cắt đứt xích và thả vợ chồng Paddy ra, vì ông ta không muốn chuyện này bị lộ, sợ liên lụy đến bản thân. Bên này, Louis định gọi cảnh sát cầu cứu, nhưng khi điện thoại vừa được kết nối thì Sierra bên ngoài đã cắt đứt.
Rồi Sierra tắt luôn cầu dao. Bên trong căn nhà trở nên tối đen như mực. Mọi người chỉ còn cách dùng ánh sáng từ điện thoại để tập hợp lại, bàn bạc cách tự cứu lấy mình. Bên ngoài, Buddy bật nhạc lớn tra tấn Ben, vì họ giờ đây đã là những con thú bị mắc bẫy. Trong ánh sáng yếu ớt, Ben phát hiện một chai rượu mạnh. Anh muốn dùng rượu để đốt cháy căn nhà tranh bên cạnh, như vậy sẽ phát ra tín hiệu cầu cứu cho người bên ngoài. Nhưng khi cầm rượu trong tay, anh không thể châm lên ngọn lửa hy vọng. Ngược lại, anh còn để lộ chỗ ẩn nấp. Để nhìn rõ mục tiêu hơn, chủ nhà hàng buộc phải bật lại cầu giao điện. Dưới sự yểm trợ của Louis, Ben ném quả cầu lửa ra ngoài, nhưng không thể đốt cháy được mái nhà. Đối mặt với cuộc tấn công của chủ nhà hàng, hai người buộc phải chuyển chỗ. Họ giấu Ness và Anne vào trong tủ quần áo của phòng tắm. Louis và chồng thì tự vũ trang, chuẩn bị đối phó với nguy cơ sắp đến. Buddy đứng trước cửa để thu hút sự chú ý của Ben, trong khi chủ nhà hàng lặng lẽ tiến đến tầng gác mái. Tiếng vỡ của những viên ngói vang lên từ mái nhà. Điều này khiến vợ chồng Louis càng căng thẳng. Ben buộc phải lên tầng gác mái đối đầu với chủ nhà hàng. Buddy dùng xà beng để cạy cửa. Thấy Buddy càng ngày càng tiến gần, Louis buộc phải tìm công cụ để phản kháng. Bên kia, Sierra dùng kìm mở cửa hầm. Chủ nhà hàng cũng đến tầng gác mái. Louis vô tình gây ra tiếng động, thu hút sự chú ý của Buddy. Buddy liều lĩnh đập cửa. Thấy Buddy sắp phá được cửa, Louis xông tới và dùng dao đâm. Buddy giận dữ bắn liên tiếp qua khe cửa. Nghe thấy tiếng súng, Sierra cũng từ hầm chạy lên. Louis buộc phải nhanh chóng chạy sang phòng khác. Buddy và Sierra bên ngoài đe dọa hai đứa trẻ. Khi họ chuẩn bị lên tầng gác để tìm kiếm, Anne đang trốn trong tủ bất ngờ ho lên vì sợ hãi. Buddy đi theo tiếng ho, nhưng chỉ phát hiện ra một chiếc điện thoại. Louis chớp lấy cơ hội, dùng dung dịch thông cống xịt vào mắt Buddy. Cơn đau rát khiến Buddy la hét. Nhân lúc này, Louis dẫn hai đứa trẻ vội vàng chạy trốn. Nghe thấy tiếng gọi, Sierra chạy đến hỗ trợ, nhưng thấy Buddy đau đớn, cô từ bỏ việc truy đuổi. Lúc này, chủ nhà hàng đã đợi sẵn trên lầu. Ben đang trốn trong tủ lập tức đứng ra. Đúng lúc nguy cấp, may mà Louis kịp thời tiếp viện. Ben lục tìm được chìa khóa xe trên người chủ nhà hàng. Anh định thoát ra bằng cửa sổ trên gác, nhưng giữa chừng bị Sierra ngăn cản. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, trong cơn tuyệt vọng, Ben quyết định nhảy khỏi mái nhà. Dù đau đớn, anh vẫn gượng dậy và dựng lại thang. Cuối cùng mọi người thoát ra an toàn. Nhưng Ness lại bị Buddy bắt làm con tin mới. Đối mặt với cái chết của Sierra, Buddy tức giận vô cùng và muốn dùng Ness làm vật thế chỗ. Do whatever you want to us, but please. This Peach, you think I'm gonna hurt her? You took my Kira away from me. She's old. I've got to take care of me now. We'll look after each other. Một mũi tiêm thuốc mê khiến Buddy ngay lập tức bất động. Louis giành lại khẩu súng. Sau vài giây do dự, cô quyết định giao Buddy cho pháp luật. Nhưng cơn giận dữ của Anne chưa nguôi. Cậu nhặt một viên đá và đập mạnh vào đầu Buddy. Trong cơn thịnh nộ, cuộc đào thoát đầy kịch tính kết thúc. Cái kết của câu chuyện này mang lại cảm giác an ủi, nhưng nó nhắc nhở chúng ta đừng tin tưởng người lạ quá dễ dàng, bởi vì nguy cơ có thể ẩn nấp ngay cạnh chúng ta. Tôi là Mr. 7, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.